chào các bạn, mình là huấn luyện viên câu lạc bộ cờ vua LayChess1 VN. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn 7 cách tấn công khai cuộc Gambit trong cờ vua. Mình sẽ nói sơ về Gambit. Gambit hiểu đơn giản nó là một cách chơi thí quân mà đem lại lợi thế về thế trận và giành chiến thắng một cách nhanh chóng. Mình sẽ giới thiệu với các bạn top 7 khai cuộc thường gặp. Còn đi sâu vào các khai cuộc để nắm vững từng khai cuộc và tìm cách đối phó thì mình sẽ trình bày trong các video cụ thể khác. Danish Gambit là một trong những khai cuộc ngày càng trở nên phổ biến. Đầu tiên trắng đi tốt E4, đen tốt E5 và trắng tiến hành hy sinh tốt để phát triển quân nhanh hơn. Trắng đi tốt D4 và bị tốt đối phương ăn. Trắng tiếp tục đi tốt C3 với ý định cho tốt đối phương tiếp tục ăn để lên tượng C4. Và nếu tốt đối phương tiếp tục ăn tốt B2, tượng trắng sẽ ăn tốt B2. Khi đó hai tượng đã kiểm soát hai đường chéo, đe dọa trực tiếp đến cánh vua. Cờ trắng đã chơi một thế cờ khá mở. Trắng dễ dàng phát triển quân hậu theo cả ba hướng. Đây là khai cuộc Danish Gambit. Đứng thứ 6 trong danh sách là khai cuộc Cochrane Gambit. Sau khi trắng đi tốt E4, đen tốt E5, trắng mã F3 bắt tốt. Nếu đen đi mã F6 bắt lại tốt. Trắng ăn tốt E5. Đen không lấy mã ăn tốt E4 ngay mà lên tốt D6 bắt mã trắng. Đến đây nước đi an toàn cho mã trắng là rút về F3. Mã đen sẽ ăn lại tốt E4. Nhưng khai cuộc như thế thì rất nhàm chán, có một cách đi khác của cờ trắng làm ván cờ cởi mở hơn, hấp dẫn hơn. Thay vì mã rút về thì trắng sẽ dùng mã ăn tốt F7, cho ta cách khai cuộc Cochrane Gambit. Bắt buộc trắng phải ăn vua lên vì mã đang bắt hậu và xe. Trắng đã đổi mã để ăn lại hai tốt đối phương. Vua đen không được bảo vệ an toàn nữa. Trắng dễ dàng tấn công hơn. Cách khai cuộc tiếp theo trong danh sách là khai cuộc Scotch Gambit. Trắng đi tốt E4, đen tốt E5, mã trắng F3, mã đen C6, tốt trắng D4. Để ván cờ sôi động hơn, đen đã ăn tốt D4 hình thành thế Scotch Gambit. Càng thú vị hơn là mã trắng không ăn lại tốt D4, tiếp tục đổi mã mà lên tượng C4 tạo ra một thế tấn công khá mạnh. Để đi sâu vào thế Scotch Gambit này, mình xin hẹn các bạn ở video khác. Cách tấn công tiếp theo là King Gambit, Gambit ở cánh vua. Thế cờ mà cá nhân mình rất hay sử dụng. Trắng đi tốt E4, đen lên tốt E5, trắng lên tốt F4 hy sinh quân tốt cho ta thấy Gambit vua. Nếu trắng lên tốt D4 để tượng bắt tốt F4 thì hậu đen lên H4 chiếu vua, buộc tốt trắng lên G3, tốt đen G3, trắng tốt G3 mất xe.
nên ở đây nước cờ hợp lý của trắng là lên mã F3. Đen tốt G5, trắng lên tượng C4, tốt trắng G4, trắng nhập thành hy sinh mã, đen ăn mã F3, trắng ăn tốt F3, chuẩn bị ăn tốt F4, hình thành thế tấn công như vũ bão vào tốt F7. Cách khai cuộc tiếp theo là khai cuộc Halloween Gambit. Trắng tốt E4. Các cách khai cuộc ở trên đa số đều đi tốt E4 là do khi đi tốt như thế ta sẽ dễ dàng khai thông được tượng và hậu trắng. Đen cũng thường đáp trả bằng nước tốt E5. Trắng mã F3, đen mã C6, trắng mã C3, đen mã F6, trắng mã ăn tốt E5, hình thành thế Halloween Gambit. Nhìn có vẻ trắng đã hy sinh mã một cách điên rồ, nhưng sau khi mã đen ăn mã D5, trắng đã đi những nước cờ rất hay để giành lợi về thế trận. Trắng đi tốt D4 bắt mã đen. Nếu mã đen rút về C6, trắng tiếp tục lên tốt D5 dí mã. Đen mã E5, trắng tiếp tục lên tốt F4 dí mã. Mã đen rút về G6, trắng tiếp tục chiếm thế chủ động bằng cách lên tốt E5 bắt mã. Đen chỉ còn biết rút mã về vị trí ban đầu. Cách khai cuộc tiếp theo mà mình sẽ chia sẻ với các bạn là khai cuộc Latvian Gambit. Khi chơi Gambit loại này, nhiều khi địch thủ nghĩ bạn ngốc nghếch. Trắng lên tốt E4, đen lên tốt E5 khá là bình thường. Mã trắng F3, đen lên tốt F5, hình thành thế khai cuộc Latvian Gambit, khiến đối thủ bất ngờ và nghĩ rằng bạn đi sai lầm. Khai cuộc này có nhiều thế biến nên mình sẽ nói kỹ với các bạn trong cái video sắp tới của mình. Tiếp theo là cách khai cuộc Fly Liver Jack, là một trong những khai cuộc hay nhất. Trắng đi tốt E4, tốt đen E5, mã trắng F3, mã đen C6, tượng trắng đến C4, mã đen F6 hình thành thế phòng thủ hai mã. Những bước nước đi đầu khá là cơ bản. Tiếp theo trắng có nhiều nước cờ để đi như nhập thành, lên tốt D4 hoặc là lên mã C3, nhưng là rất nhàm chán. Đó là lý do tại sao trắng chơi một nước cờ thú vị hơn là Fly Liver Jack bằng cách lên mã G5, chuẩn bị chơi nước mã F7 hay tượng F7. Mình cũng sẽ nói kỹ về khai cuộc này ở video khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.